Hôm qua ngày 9 tháng 3 tại thành phố Doha, Qatar, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam tại Qatar tổ chức tọa đàm cơ hội đầu tư và kinh doanh Đà Nẵng Qatar. Dự buổi tọa đàm có Đại sứ Việt Nam tại Qatar Trần Đức Hùng, Phó Bí thư thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Lê Trung Chinh cùng các doanh nghiệp Qatar đang hoạt động trong các lĩnh vực quỹ đầu tư, tài chính, ngân hàng, thương mại quốc tế, du lịch, bất động sản, logistics, tư vấn đầu tư. Phát biểu khai mạc tọa đàm, chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Đà Nẵng Lê Trung Trinh cho biết Đà Nẵng được xác định là trung tâm kinh tế, chính trị, văn hóa, là thành phố cảng chiến lược, đóng vai trò hạt nhân tăng trưởng của khu vực miền Trung Việt Nam, là điểm đến đầu tư kinh doanh triển vọng hàng đầu của các nhà đầu tư trong nước và quốc tế. Định hướng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, Đà Nẵng tập trung phát triển thành một trong những trung tâm kinh tế, xã hội lớn của cả nước và khu vực Đông Nam Á. Do đó, Đà Nẵng ưu tiên tập trung các nguồn lực kêu gọi đầu tư trực tiếp nước ngoài và mong muốn mời gọi các doanh nghiệp Kata đến nghiên cứu cơ hội đầu tư kinh doanh tại thành phố trong các lĩnh vực du lịch, dịch vụ, tài chính, cơ sở hạ tầng, logistics. Trong khuôn khổ tọa đàm, ban xúc tiến và hỗ trợ đầu tư Đà Nẵng đã trình bày về các lợi thế cạnh tranh khi đầu tư vào thành phố, các thủ tục quy trình và ưu đãi đầu tư vào một số lĩnh vực và dự án trọng điểm Đà Nẵng như cảng liên chiểu, khu công nghệ cao, khu công nghệ thông tin tập trung, trung tâm tài chính quốc tế cùng các dự án thuộc lĩnh vực du lịch thương mại. Các doanh nghiệp Qatar cũng mong muốn thành phố Đà Nẵng sẽ tổ chức thêm các hoạt động quảng bá đầu tư du lịch tại thị trường Qatar. Đây cũng là lần đầu tiên Đà Nẵng tổ chức tọa đàm đầu tư tại Qatar nhằm giới thiệu môi trường cơ hội đầu tư kinh doanh du lịch tại Đà Nẵng đến với các doanh nghiệp Qatar. Đà Nẵng cam kết sẽ hỗ trợ về mặt thủ tục tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Qatar đầu tư kinh doanh tại thành phố.